vậy thì tình ta sẽ chẳng phai nhòa, và một thời gian sau em sẽ là cô dâu. Dù anh luôn biết sẽ thật khó đến ngày mà anh luôn mơ thầm, nhưng mong lắm em là vợ yêu ơi. Mỗi đêm anh nhìn lên trời cao luôn nguyện cầu, mong rằng tình đôi ta sẽ mãi mãi được bền lâu. Tương lai xa lắm cũng chẳng biết ta yêu nhiều hơn hay xa rời, nhưng anh hạnh phúc vì hiện tại đang có em. Trao lên đôi môi kia bao yêu thương nhé, để yên nhé, và vòng tay sau lưng anh ôm chặt đi, thấy không còn tim anh nói rất thân em ơi. Cứ mãi như vậy thì tình ta sẽ chẳng phai nhòa, và một thời gian sau em sẽ là cô dâu. Dù anh luôn biết sẽ thật khó đến ngày mà anh luôn mơ thầm, nhưng mong lắm em là vợ yêu tôi. Mỗi đêm anh nhìn lên trời cao, mong rằng tình đôi ta sẽ mãi mãi được bền lâu. Tương lai xa lắm cũng chẳng biết ta yêu nhiều hơn hay xa rời, nhưng anh hạnh phúc vì hiện tại đang có em. Nói gì hơn và cụ nghệ cùng thay mặt cho gia đình xin gửi lời chào đến toàn thể vị quan khách trong tập điểm hai, mời lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương và trân trọng nhất ạ. Một
niềm vui tươi lớn nhất của mọi con người của chúng ta. Và nhân dịp hôm nay cũng là ngày đàm tháng tốt của ngày âm cơ và nguyệt đã kết thúc sinh nhật cho cô dâu Nguyễn Thị Hạnh và chú Nghệ Hồ Quốc Toàn. Và cũng xin ra toàn thể vị hướng hát trên khấu và hướng cầu chính của chúng ta để chào đón đôi tăng nương và tăng nhân đẹp nhất trong buổi tiệc hôm nay. Và xin mời tăng nương và tăng nhân đứng lên đài hoa sân khấu ạ. Hai người theo vị quan đã cùng nhau lên đến bờ hạnh phúc. Và bây giờ là chúng toàn thể vị chung chào hóa tay để chào đón đôi tăng nương và tăng nhân đẹp nhất trong ngày hôm nay ạ. Cũng là con người ân đức sinh thành đã nuôi dưỡng ta, nuôi lớn ta đã con ngày mới lớn được trưởng thành tới như thế này. Và mọi người cũng xin mời ông Nguyễn Đức Thắng và bà Lê Thị Tuyết là song thân của cô dâu đến đài hoa để ra mắt toàn thể vị quan khách ạ. Ông cơ và nguyện cả cho Nguyễn Thị Hạnh và cô dâu chú Nghệ của con là kết duyên cùng vợ. Và đây là đáp câu chấm dứt cuộc hội sinh nhật ông Nguyễn Đức Thắng của bà Lê Thị Tuyết và cô dâu Nghệ cùng đáp lại một tấm thiết bình. Tôi xin chào đến toàn thể quý vị quan khách ạ. Và xin cảm ơn ạ. Và xin toàn thể bị chia sẻ tay và cũng xin trả cho chú và cô đến dòng tay của quan khách ạ. Cùng vui em ơi, uống cho say cùng vui anh ơi. Anh em ta lâu ngày gặp nhau, nâng ly ta chúc ngày vui mới. Uống cho say ngất cuộc đời, uống cho say cậu hai anh ba, uống cho say chị năm anh tư. Bên nhau chung vui cùng càng ly, anh em ta 100% vô. Uống cho quên hết đường về, cuộc đời luôn đầy sóng gió, đời người lúc vui lúc khó. Chỉ bằng anh em ta lâu ngày gặp nhau, lại ra cho đã cái cuộc đời. Uống cho say 1, 2, 3 vô, uống cho say cùng nhau nâng ly. Câu ca hân hoan niềm hạnh phúc, vui say cho tâm hồn phơi phới. Uống cho quên hết sự đời, quên hết sự đời. Cùng vui em ơi, uống cho say cùng vui anh ơi. Anh em ta lâu ngày gặp nhau, nâng ly ta chúc ngày vui mới. Uống cho say ngất cuộc đời, uống cho say cậu hai anh ba, uống cho say chị năm anh tư. Bên nhau chung vui cùng càng ly, anh em ta 100% vô. Uống cho quên hết đường về, cuộc đời luôn đầy sóng gió, đời người lúc vui lúc khó. Chỉ bằng anh em ta lâu ngày gặp nhau, lại ra cho đã cái cuộc đời. Uống cho say thank you.
Long cùng xin thay mặt gia đình của anh Long xin chúc đến quý toàn thể của chú chị dùng một buổi tiệc ngon miệng và chúng ta cùng nâng ly và để chia sẻ và thăm hỏi và lời chúc sức khỏe toàn thể và lời chào trân trọng và thân thương nhất. Một vật phẩm được mang tên Vui trong ngày cưới, xin mời quý vị cùng thưởng thức. Thank you.
vâng đây. Em hiện lên sao đẹp quá. Em là thiên thần trong mắt anh. Oh,
trong mắt anh. Người là giấc mơ đêm ngày, ôi sao đẹp quá. Em là thiên thần trong mắt anh. Đêm ngày anh mơ. Oh, em là thiên thần trong giấc mơ. Xinh đẹp quá ư kiều kỳ. Em sao đẹp quá. Màn đêm vừa buông xuống đây, em hiện lên sao đẹp quá. Em là thiên thần trong mắt anh, người là giấc mơ đêm ngày, ôi sao đẹp quá. Em là thiên thần trong mắt anh. Đêm ngày anh mơ. Oh, em là thiên thần trong giấc mơ. Và trong khi đã quay chân con đường về, bằng người lòng đang ướt mưa. Mỗi anh em chân tay như đêm mưa, cho tao tối về đà chiên ba. Mỗi yêu em thích tha như tin lần đầu, em anh muốn yêu em dài lâu. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na. Cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan. Bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui. Ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga. Lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương. Đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui. Đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na. Cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan.
ba với ông từ giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô khám phần khám ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Con thờ chồng giữ gìn tiết sạch trong.
dặm ngàn thân gái đục trông, một lần xe hoa pháo hồng suốt đời khắc ghi trong. Rồi mình xá ba xá luôn, xá điều. Xá ba. Hai đứa lần nữa. Đúng rồi, đúng rồi. Rồi mới tới, mới tới đâu, mới tới luôn. Rồi đi vô đứng giữa bàn thờ luôn. Bà nào bay chạy, bà nào sao mặn quá.
nhiều nhiều con nói ra luôn. Mày ngủ đi.
Rồi cắm đầu rồi. Rồi. Không có để thay thế.